Tuổi thơ vậy chắc là chơi chỗ này chắc là thành đôi hay là nhiều người cho. Chế siro vô. Rồi. Vô đây cầm nó cắn người ta ăn vậy thôi. Cô. Mình không ăn gà đâu. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Phim Phú Travel. Ngày hôm nay Phú sẽ dẫn mọi người, chúng ta sẽ quay ngược thời gian trở về với tuổi thơ. Thì nói chung là hôm nay chúng ta sẽ ôm lại một tuổi thơ một chút xíu với cái món gọi là món siro đá bào. Nói là siro đá bào nhưng mà gọi đúng thì kiểu bây giờ thì gọi là cốc tai. Thì hiện tại cả nhà có thể thấy thì Phú đang đứng ở ngay đối diện với nhà thờ Tân Định, ở ngay hẻm số 250. Ở đây có một xe siro đá bào mang rất là nhiều hoài ức, bởi vì những cái vật dụng, những cái ly cảm giác nó bây giờ kiếm được những cái như vậy rất là khó, và đặc biệt là cái đá bào là bào bằng trực tiếp trên cái bào gỗ luôn, chứ không phải là những giống như những cái quán nước, quán như sinh tố bây giờ là họ mua đá bào về rồi ăn thì chúng ta bỏ vô. Chúng ta sẽ ngồi để chúng ta thấy được những cái đó, và những cái chai đựng siro rất là hồi ức, rất là xưa. Thôi không mất nhiều thời gian nữa, chắc là bây giờ chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu xe này như thế nào nha. Cả nhà đừng quên like, share cũng như là nút subscribe để ủng hộ kênh. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Thời tiết Sài Gòn riết kỳ ghê, mưa hay nắng kiểu gì cũng vẫn nóng như muốn vắt cạn cả phố xá lẫn sức người. Nhưng lúc này chẳng còn gì tuyệt vời bằng cái cảm giác được ăn một ly siro đá bào mát lạnh cho thỏa nỗi nhớ về những ngày thơ cũ, rồi mặc kệ thế gian vặt khói bụi. Cái câu Sài Gòn cái gì mà không có, nói ra cũng không sai trong trường hợp này. Vì chiếc xe siro đá bào chú Hòa từ những năm 80 cho đến nay vẫn khiêm nhường tồn tại ngay một con hẻm nhỏ của đường Hai Bà Trưng, quận Nhất, được hai người con gái của chú tiếp quản. Nghe đâu, thời các cô chú, anh chị lúc trước hay kêu cái món ăn vặt rẻ tiền và thú vị này là nước đá nhận. Sau thì kêu siro đá bào. Ly siro đá bào có kèm theo trái cây, sơ ri, nước đường này nọ lại được kêu bằng cái tên rất Tây, cốc tai. Và rồi chỉ có thế nó chững lại, bị lấn át bởi những món ăn thức thời hơn, đá tuyết hay là pin su. Vậy mà ngay sát cạnh khu chợ nhà giàu Tân Định, chiếc xe nước tuềnh toàng không bản hiệu này vẫn điềm nhiên thư thái bán từng ly cốc tai của ngày cũ với giá 15-20 ngàn một ly. Khách tìm mua ắt hẳn không chỉ vì muốn thỏa cơn khát, họ quay quần quanh chiếc xe như những đứa trẻ, trong đáy mắt không giấu nổi sự phấn khích. Dõi theo chị Tâm cầm cục đá trong suốt đặt lên trên bàn bào bằng gỗ. Rất nhanh và điêu luyện, chị bào ra những lớp đá mỏng mịn được nén chặt vào ly, kèm theo các loại mứt, chùm ruột, chuối, sơ ri, mít, vân vân. Khách ruột hay không nhìn vào là biết ngay qua câu nói với theo: cho em miếng chanh muối nghe chị. Vậy thôi đó, ly cốc tai có lèo tèo vài nguyên liệu, thêm lớp siro và chanh muối nhà làm, ngọt thơm, mặn mặn mà sao nó ngon đến tê người. Những ký ức tuổi thơ tràn về vẫn tươi nguyên, không già cỗi chút nào, mát mẻ và trong trẻo hệt như thời còn xa lắc. Chợt nghĩ một ngày nào đó nếu món quà vặt nhỏ bé này cũng biến mất, Sài Gòn chắc là sẽ buồn lắm. Rồi cả nhà có thể thấy cái này không? Chị mới đi mua đá về á cả nhà. Vậy là chị đang chia từng khối. Một khối như vậy là sẽ được một ly hả chị? Rồi, sẽ giới thiệu cả nhà, đây là chị Tân.
À, Tâm. chị Tâm. Dạ, em xin lỗi chị. Rồi. Cả nhà ơi, cả nhà đang thấy chị đang bào đá. Trời ơi. Cái này chắc nó lớn tuổi hơn tụi mình nữa đó. Đúng rồi. Chị An á, quán này là từ hồi chị học trường tiểu học ở Sa Bà Trưng đó. Vậy hả chị? Bây giờ thành trường cấp 2 á. Trời ơi. Cách đây là năm phải năm tám mấy. 8 mấy. Dạ. Trời ơi. Giờ đi kiếm cái này khó lắm luôn á. Tức là năm tám mấy học sinh Sa Bà Trưng là qua Đông Nhất rồi. Ở Hà Tiên là cho đi ăn không á. Rồi hồi xưa là ba chị bán. Xong rồi giờ tới chị á. Hồi xưa học Sa Bà Trưng á là đi năm tám mấy là đi bộ không. Dạ. Không có đi xe. Đúng rồi. Bây giờ vừa ra cửa là đón về hết à. Bây giờ học sinh đi về là đón về hết rồi, đâu có ai mà nhớ bỏ đi. Hồi xưa là riêng cái lứa tụi em mới biết thôi, chứ còn học sinh dễ đâu biết. Nên theo ba mẹ nhỏ mất tiêu rồi. Giờ là chỉ có trà sữa, sinh tố. Đúng rồi. Đâu biết mấy này. Cái này mới ngon á. Cái đứa con nít mà biết ăn á là ba mẹ gửi giờ con biết thôi. Dạ. Cái này ăn gọi là ghiền á. Dạ, tính từ thời ba chị vậy là coi như là đến nay là bao nhiêu năm ta? Cái giải phóng hả? 40 năm không gì? Giải phóng bao nhiêu năm rồi? Giải phóng nhiêu năm nè? Dạ, đếm 75 đến 45 năm. Không phải có kiến thức, đời đang nhớ. Nên em 33 tuổi. Cái này là hơn tuổi em. Hơn rồi, cái này hơn. Cái này là chào chú, chào ông à. Trời. Cái cây này là từ xưa là dùng để đục đá hả chị? Cái này đục đá. Ồ. Nhưng mà cái này là người ta có dùng để làm gì không? Hay là chỉ là để chuyên dụng là để làm cái đá gì? Không làm gì làm chứ cái này tại vì mình cái do mà chặt đá nó bự quá thì nó hút rồi dạ. không có xài. Cái cây dao răng cưa. Xài cái này quen rồi thì xài cái này luôn. Cái này cũng dễ chặt ra mà. Nhìn vui quá. Điều thì nó chặt cũng nó chặt quen rồi. Bình thường. Đây, bây giờ mình cùng nhìn lại những cái vật dụng ha cả nhà. À, cái xe nhỏ nhỏ xinh xinh. À, chị Tâm mình bán từ mấy giờ? 10 rưỡi đến 5 giờ. 10 giờ rưỡi đến 5 giờ chiều. Ồ, mình có nghỉ ngày nào không chị Tâm? Không. Mà nào không bán hết á, trừ khi nào có công việc mới nghỉ thôi. Dạ. Đây là chai siro. Cả nhà ơi. Những cái kiểu chai này rất xưa ha, nào là gỏi khô bò là họ cũng sử dụng những cái chai như vậy, siro được những cái chai như vậy. Đây chỉ có siro dâu thôi đúng không chị? Đúng rồi, có một loại. Một loại siro dâu thôi, không có cam hay bạc hà hay gì hết. À, đây là những cái ly ly này ăn siro, ăn chè xưa nè. Rồi những nguyên liệu, đây là một cái nước thơm, một thứ làm cho nó tăng thêm cái độ hương thơm và cái độ chua ngọt. À, chầm ruột nè. Đây, hồi nãy là cái hũ này Phú tưởng là tắc muối thì chị nói là chanh muối đúng không chị? Chanh muối. Dạ. Rồi. Nhà làm mà nha. Dạ, nhìn là biết nhà làm liền luôn á. Nó được làm rất là nhuyễn nhừ. Cái này mình thái nó ra đó. Dạ. Cái này có phải canh ngâm bao lâu không chị? Thường càng lâu thì nó sẽ càng ngon. Lâu nó càng ngon. Dạ. Nhưng mà tức là mình là cứ phải là mấy tháng lên mới ngon. Mấy tháng, vậy tức là nó bớt là chị lại chăm vô để mấy tháng. Sắc vô ngàn sắc vô. À. Rồi ăn không nữa là sắc vô. Dạ, cái tắc muối chanh muối này nó dễ mút. lợi hại lắm đó nha cả nhà. Nhà mình cũng có con hũ á, mà không có phải là dạng gì mà mẹ mình làm mà từng miếng. Đây nè, chuối với lại cái này gọi là cái gì? Mận. Trái mận. Cái mận Hà Nội. Mận Hà Nội. Ồ. Cái chuối này mình mua trong chợ đúng không chị? Đúng rồi. Đó. Mua về mình tự làm lại. Dạ. À, là mình phải về làm ra cái như vậy. À. Em cứ tưởng là nó bán sẵn đấy chứ. Có đâu, về mình mới sắc chứ. Chuối đâu có để chuối nó nguyên trái đâu, về mình mới làm lại hết. Dạ. Nhưng mà làm cái này là mình phải sao chị, xào hay là cái gì? Về mình sắc ra. Dạ.
Ồ, Nó để nguyên trái mình đâu có mình về mình xắt ra. tại vì cả nhà biết không, hồi trước Phú đi ăn cắp tai thì tới thời gian lâu rồi đó, có nhiều tiệm thì có nhiều chỗ sẽ có bán cái này, nhưng có nhiều chỗ không có bán cái này, tại vì có cái này ăn vô nó giòn giòn ngon lắm, tại vì có chỗ thì họ lại sắc hình vuông đó. Rồi thì nãy giờ Phú thấy là chị bán có hình như là 2 mức giá đúng không chị? Đúng rồi, 15 20. 15 thì nó sẽ khác gì với 20? 15 thì ít đồ, À. 20 thì nhiều đồ, người ta thích ăn nhiều đồ nhưng mà cái kia nhiều quá thì hai chồng. Dạ rồi, lấy em giờ nhờ chị làm giùm em 2 ly 20. Rồi 2 ly 20. Bốc một ly trước chị ơi. Rồi 1 ly. Làm 2 ly cho nó đẹp, tao ăn 2 ly cho. What? Tao ăn 2 ly, lấy hồi mày muốn ăn sao mày ăn. Mít là mình xài mít Thái hay gì? Ta giờ nó còn. Mít Thái giờ hiếm. Còn mít ta cũng ngon nữa. Đây, lâu lâu mới gặp rồi. Dạ, mít ta cái màu nó vàng hơn mà nó thơm, nó ngọt hơn. À. Em ăn ở đây á. Cái này nhỏ quá, không chồng. Rồi em thích ăn ly này nè chị. Cái này là 15 15. Rồi vậy làm em ly này. Dạ. Ăn làm ly 15 đi, lát mua về ăn một ly. Nó nhỏ quá, nó nhỏ quá. Dạ. Rồi cả nhà ơi, coi như là ly tại chỗ là ly 15 là ly này thôi nha. Ăn ly này nè nó mới đã, nó mới ngon. Chị Tâm ra mình kế thừa cái xe này của ba là từ năm bao nhiêu? Phụ ba chị bán cái 582 rồi. Dạ. Không già, bán thôi. Có đầu cũng đâu có biết bán, đâu biết còn. Dạ. Phụ bưng vậy thôi. Xong rồi đeo vô bò, cái đầu được mình đứng nhập bò luôn. Đầu bào bị tuột văng hay gì? Cái đầu đâu biết bò. Đâu có biết bò. Đó. Siro. Em một ly nữa, 2 ly. Có lấy chanh muối không? Dạ lấy. Mà có một miếng à, em thấy hồi nãy giờ vậy mỗi ly là chị sẽ để một miếng lên. Nhiều quá nó mặn lắm. Dạ. Chứ không có bỏ nhiều. Cái này là cái độc quyền nè. Thích ăn nhiều quá, bỏ nhiều. Dạ, đó, chan nước thơm vô nữa nè. Rồi. Có thêm ly nữa hả? Đó, cứ 15 thôi. Bán ở đây chắc em nghĩ là có ai đã từng ở nước ngoài và quành lại ở đây thôi chưa? Đúng. Ngoài về nó kêu nhận cho một cục đá đó. Dạ. Những cái ly là những đá như cái ly đem ra những cục đá đó. Trời ơi, là một cái phần bự đúng không vậy? Chứ mình nhận một cái ly vậy nè. Dạ. Đúng không? Mình bò đó nữa không? Dạ. Rồi nhận mình cái ly. Mình đưa cho mình xịt siro vô, chén cái chanh muối vô người ta ăn. Dạ. Nhưng mà không biết cầm đâu, lại chảy được nữa mà. Thử thôi vậy chắc là chơi chỗ này chắc là thành đôi hay là nhiều người chỗ. Đó. Chén siro vô. Rồi. Vô đây cầm để cắn người ta ăn vậy thôi. Cô ăn một cái kiểu rất là cổ xưa. Đó đi, tại vì người ta không biết cầm á, ta sợ ấy thôi. Dạ. Ta biết cầm, ta cầm ta ăn. Ăn cái kiểu đó rất là vui đó nha. Không biết cầm kìa. Không thôi là cắn nó rớt á. Bởi vì không biết cầm nó đâm ra mình không biết làm. Có mấy người mà nước ngoài về đó. Dạ. Chắc bỏ vào cái đi tì quá. Dạ rồi mình bỏ luôn. Dạ được. Đây miếng đá. Dạ vậy là mấy cái người nước ngoài về nó kêu nhận cục vậy đó. Mà biết trời mình sợ nó nhiều. Mình đưa cái bịch cái đi vô ả đụng đó. này mấy Để chị đi. này mấy cô mấy chú phải biết ăn cái kiểu đó. Họ cầm cái ngồi không họ cầm được. Dạ.
Đây chắc là thành đôi, cũng nhiều đôi, nhiều cặp đúng không chị? Đúng rồi. Ủa anh này bỏ trên muối không? Dạ bỏ luôn. Rồi. Cảm ơn chị. Rồi cả nhà ơi, vậy là chị bán từ 10 giờ rưỡi sáng cho tới 5 giờ chiều nha. Ai mà buổi trưa nóng bức thì có thể chạy ngang đây làm một ly làm mát lạnh cả người. Rồi bây giờ thì Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta ôm lại tuổi thơ với ly siro đá bào. Trời ơi, lâu lắm rồi mình mới ăn được. Ôi cái vị này nè. Có một chút muối. Cái này thì nó hơi đổ chút xíu, bỏ bớt đá rồi dầm vậy nè. Trời ơi, kiểu này chắc cô chú anh chị ký ức ùa về nhiều lắm luôn. Cảm giác mà hút nước vô cái nhà đầu tiên là cái mùi mà nước thơm á, nước thơm có một xíu đường và nó hòa quyện với lại những cái siro rồi chùm ruột, nó dậy mùi lên lắm. Đây sợi đổ. Giòn chua của thơm. Tiếc quá ha, cái này mà mít ấy nữa là ngon nữa á. Mít á, giờ này xài mít Thái. Rồi, để mình múc nhân lên, múc cái lên. Cái này phải có kỹ thuật á. Đúng rồi, mới lấy được cái đồ ăn lên, chứ không nó rớt luôn. Đá tan nhanh lắm cho nên ăn lúc mới ra nó mới ngọt. Đây chuối nè. Rồi chuối dài giòn. Nói thiệt, hồi nãy chị không nói mình cũng không có nhớ đến cái việc mà làm ra thành một cái ly như vậy ăn nữa. Hồi nhỏ có ăn như vậy một lần rồi. Lâu lắm rồi. Đúng là có nhiều thứ lớn mình không có nhớ được, giờ nhắc vậy mình cũng nhớ. Chị nói là cái gì cái gì á bận nội. Giòn ngọt. Ăn mấy này phải có những cái này nè, có chuối nè, và đặc biệt là không thể nào thiếu chùm ruột. Biết sao ăn cái ly này đã không cả nhà? Đó, mỗi lần ăn á chúng ta cái muỗng nè, nó va những cái âm thanh về nghe rất là vui tai, và đặc biệt là cầm cái ly nữa nó mát lạnh. Cảm giác rất là đã. Cầm cái ly này nó không có đã bằng nha, cầm cái ly nó không có đã bằng Rồi đó cầm ăn luôn. Dù ly nãy mình chưa ăn xong, lát hồi mình chăm qua luôn. Ly này không, ly này dễ ăn hơn thiệt, còn cái ly kia là phải đòi hỏi là cái độ khéo léo. Rớt đá hay rớt đồ ăn ra. Ly siro đá bào ngày xưa đơn giản vậy á, vậy mà nó hằn vô trong ký ức cũng rất là nhiều người. Giờ đây á thì cũng có, nhưng mà là dạng cốc tay thì nó rất là nhiều thứ, nào là đu đủ, thanh long rồi sabuche bỏ vô, nó nhiều thứ hơn. Nhưng mà đơn giản như vậy mà nó cũng ngon lắm đó nha.
mới đồ ăn lên nè. Đó. Này. Để chị ăn chùm luộc. Cái chanh muối sao không có ăn đâu có vị sao? Hỏi khó vậy, chanh muối thì vị mặn. Không như Mỹ là nó vị ngọt vị mặn nó mix vô thì nó là sao? Nó làm thêm tăng cái độ đậm đà thêm thôi, vậy cho không bị ngọt gắt đúng không? không cho, thực ra thì cũng không có ngọt gắt, vốn dĩ là lúc mà hút lúc đầu thì cái siro với cái thơm nó đá nó tan ra nữa rồi, nó không có ngọt gắt đâu. Thêm cái đó vô thì nó ăn nó thêm phần là thú vị. Nhưng mà thêm cái chanh muối vô á thì chúng ta chỉ nếm được lúc đầu ở trên thôi, chỉ còn lát nếu chúng ta dầm này nữa thì nó trung hòa hết rồi mà không có cảm nhận được. Đây vậy mà cũng còn 6 miếng chanh muối nè. Ồ, mặn. Ăn mới mặn nha, chứ còn quậy quậy nãy giờ cũng không cảm thấy nó mặn nữa. Cái chanh muối á, nếu mà ai mà biết á, nói ở nhà dọn là nhắc nhà ba mẹ thì khi họ không có nhớ, chúng ta có thể làm một cái hũ, chúng ta ngâm càng lâu thì cái hũ đó nó càng có công dụng, nhất là những lúc mà chúng ta cảm thấy ho mà ngứa cổ nè, mình uống những cái đó ấm và rất là tốt cho cái cổ của mình luôn. Nhà mình là có nguyên một hũ á, nhiều nhà là có những cái hũ gì đó nó tắt ngâm. Hũ đi. Đó mày phải ngâm. Thì mày ngâm sẵn tao qua tao lấy hũ. Rồi, mày tưởng một hũ ngâm dễ lắm hả? Rồi. Rồi, ăn nha cả nhà. Đơn giản. Đơn giản nhưng mà ngon và dễ nhớ. Rồi. Rồi, cùng nhìn lại ha, đây là khung cảnh không gian của xe đá bào ngày hôm nay. Ở địa chỉ là hẻm 250, Hai Bà Trưng, phường Tân Định, quận Thứ Nhất. Rồi, nói chung là món ngày hôm nay tuy là đơn giản nhưng mà nó mang lại cho chúng ta một thứ năng lượng rất là vui vẻ, phải là rất là hồi ức luôn. Thì cô chú, anh chị và các bạn nào đang ở phương xa có nhớ về cái món này thì khi mà xem xong cái clip này có những cái cảm xúc, những cái kỷ niệm gì thì mọi người cứ chia sẻ ở dưới để chúng ta cùng hòa mình vào tuổi thơ nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những clip hấp dẫn kế tiếp nha.